Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh Tâm Râu Vlog. Là nói đầu tiên cho Tâm chúc sức khỏe các bạn và nhớ giữ gìn sức khỏe nha các bạn. Hôm nay là chia sẻ các bạn làm cây cần câu bằng tre gai nha các bạn. Đây, mài mò từ sáng nha các bạn, gần 3 tiếng đồng hồ. Đây là tre gai nguyên chất luôn, tre gai luôn nha các bạn, chứ không phải là trải vậy nè, không phải trúc nha, là tre gai luôn, đặt ruột, đặt ruột luôn rồi các bạn. Đó. Đó. Rồi giờ mời các bạn cùng Tâm vô làm cây cần câu nha các bạn. Các bạn xem video thấy hay cho xin một like và một đăng ký kênh, bấm vào chuông để nhận thông báo Tâm ra clip mới nha các bạn. Đó.